Vì sao sa mạc có thể nóng ban ngày nhưng rất lạnh vào ban đêm? Bạn đã bao giờ để ý thấy điều gì kỳ lạ về sa mạc chưa? Ban ngày, chúng có thể nóng như lò nướng, ánh nắng chói chang, không khí nóng đến mức lung linh trên cát, nhưng rồi màn đêm buông xuống, và đột nhiên cùng một nơi đó lại có thể lạnh buốt, đôi khi nhiệt độ giảm xuống 30 độ C hoặc hơn chỉ trong vài giờ. Nghe có vẻ mâu thuẫn, phải không? Một cảnh quan, hai khí hậu hoàn toàn khác nhau, cùng một ngày. Lời giải thích thực ra bắt đầu từ thứ mà sa mạc không có, nước. Hầu hết các sa mạc nhận được rất ít mưa, điều đó có nghĩa là không khí phía trên chúng hầu như không có độ ẩm. Thuật ngữ chuyên môn là độ ẩm thấp, và chi tiết nhỏ đó thay đổi mọi thứ về cách nhiệt hoạt động. Ban ngày, ánh nắng mặt trời chiếu xuống bề mặt sa mạc mà hầu như không bị cản trở. Ở những vùng ẩm ướt, hơi nước và mây có thể hấp thụ, tán xạ và làm dịu một phần bức xạ mặt trời. Nhưng bầu trời sa mạc thường trong xanh, gần như hoàn toàn trong xanh, ánh nắng mặt trời chiếu xuống gần như không bị lọc. Vì vậy, mặt đất nóng lên rất nhanh, cát và đất khô không có khả năng giữ nhiệt tốt. Chúng có dung tích nhiệt riêng thấp, nghĩa là chúng nóng lên rất nhanh khi ánh nắng mặt trời chiếu vào. Nhiệt độ bề mặt các sa mạc có thể lên tới hơn 70 độ C khi trời nắng gắt. Nhiệt độ đó đủ nóng để làm bỏng da chỉ trong vài giây. Nếu bạn đã từng đi chân trần trên cát biển vào buổi trưa, bạn sẽ hiểu cảm giác đó. Nhưng đây mới là điều thú vị. Chính đặc tính đó nóng lên nhanh cũng có nghĩa là mặt đất mất nhiệt nhanh. Hãy nghĩ về các vật liệu như nước hoặc đá. Chúng hấp thụ nhiệt chậm và giải phóng nhiệt chậm. Đó là lý do tại sao đại dương giúp ổn định khí hậu ven biển. Nước giữ nhiệt, cát thì không. Khi mặt trời lặn, bề mặt sa mạc bắt đầu giải phóng nhiệt trở lại khí quyển gần như ngay lập tức thông qua bức xạ hồng ngoại. Và vì không khí rất khô, nên không có gì để giữ nhiệt đó. Ở những nơi ẩm ướt, hơi nước hoạt động giống như một tấm chắn giữ nhiệt. Nó hấp thụ bức xạ hồng ngoại phát ra và phát xạ lại một phần về phía mặt đất, giữ cho nhiệt độ tương đối ổn định qua đêm. Sa mạc không có tấm chắn đó. Nhiệt lượng đơn giản là thoát lên trên vào khí quyển và cuối cùng là vào không gian. Vì vậy, nhiệt độ giảm mạnh, đôi khi giảm rất nhanh. Sa mạc Sahara là một ví dụ điển hình. Vào mùa hè, nhiệt độ ban ngày có thể vượt quá 45 độ C, nhưng vào ban đêm, nhiệt độ có thể giảm xuống gần 0 độ C. Hãy tưởng tượng sự thay đổi đó. Buổi chiều cảm giác như đang đứng trước một chiếc máy sưởi khổng lồ. Nửa đêm có thể cảm giác như đầu mùa đông. Gió cũng đóng một vai trò. Không có thảm thực vật hoặc độ ẩm để ổn định mặt đất, nhiệt lượng gần bề mặt sẽ nhanh chóng phân tán khi mặt trời lặn. Bầu khí quyển sa mạc trở nên cực kỳ hiệu quả trong việc tự làm mát, nhưng điều thực sự hấp dẫn là cách sự sống đã thích nghi với nó. Nhiều loài động vật sa mạc đơn giản là tránh hoàn toàn cái nóng ban ngày. Cáo, rắn, côn trùng, thậm chí một số loài chim chỉ hoạt động vào ban đêm. Khi nhiệt độ giảm xuống, sa mạc đột nhiên trở nên sống động. Dấu chân xuất hiện trên cát vào buổi sáng, những câu chuyện nhỏ được viết nên trong những giờ mát mẻ. Thực vật có những chiến lược riêng. Một số loài chỉ mở lỗ khí vào ban đêm để giảm mất nước. Một số loài thực vật tích trữ nước trong các mô dày để có thể sống sót qua cái nóng gay gắt ban ngày và cái lạnh thấu xương của đêm sa mạc. Con người cảm nhận sự tương phản rõ rệt nhất khi di chuyển qua các vùng sa mạc. Ban ngày, bạn cần bóng râm, nước uống và quần áo mỏng nhẹ. Đến tối, bạn có thể thấy mình cần đến áo khoác. Cùng một nơi đã từng thiêu đốt bạn vài giờ trước đó giờ lại cảm thấy lạnh đến bất ngờ. Và tất cả đều bắt nguồn từ một sự kết hợp đơn giản. Không khí khô, bầu trời trong xanh và cát không giữ nhiệt được lâu. Không có mây che khuất mặt trời. Không có độ ẩm để giữ nhiệt. Không có nước để ổn định nhiệt độ. Vì vậy, sa mạc hoạt động gần giống như một công tắc nhiệt khổng lồ nóng rực khi có ánh nắng mặt trời, và nhanh chóng nguội đi ngay khi nó biến mất. Đó là một trong những lời nhắc nhở thầm lặng về sự nhạy cảm của hệ thống khí hậu trái đất. Chỉ cần thay đổi một vài yếu tố, thêm nước, thêm mây, thêm thảm thực vật và toàn bộ mô hình nhiệt độ sẽ thay đổi. Sa mạc chỉ đơn giản cho thấy vật lý thô sơ về nhiệt trên hành tinh của chúng ta. Không có gì che giấu, không có gì được điều chỉnh. Chỉ có ánh nắng mặt trời, cát trắng và bầu trời trong vắt đến nỗi khi màn đêm buông xuống, hơi ấm của ban ngày tan biến vào vũ trụ, và đột nhiên sa mạc trở nên lạnh lẽo.